Năm thứ 3 kể từ khi bị bắt cóc, tôi có thai. Bên mua mừng quính lên, mỗi ngày cho phép tôi ăn thêm 2 quả trứng. Tôi cũng rất vui, bởi vì đứa bé trong bụng tôi là em bé siêu nam. Bác sĩ nói với tôi rằng đứa bé có vấn đề, khuyên tôi nên bỏ. Tôi hỏi bác sĩ nếu sinh ra sẽ thế nào. Bác sĩ nói rất nhiều, nhưng tôi chỉ nhớ câu đứa bé sẽ có biểu hiện rõ ràng của nhân cách phản xã hội, sẽ tàn nhẫn thực hiện hành vi phạm tội, là một mầm mống độc ác bẩm sinh. Tôi mỉm cười rời khỏi phòng bác sĩ. Mụ già nhà bên mua đón tôi hỏi, đứa bé thế nào rồi, là con trai hay con gái? Tôi ôm bụng nhỏ, nói với bà ta, là con trai, rất khỏe mạnh. Mụ già thở phào nhẹ nhõm, cười tủm tỉm, Vận Hà nhà chúng ta giỏi thật, một cái là có ngay con trai. Tổ tiên hiển linh, nhà họ Trần ta có người nối dõi rồi. Tôi cúi đầu, mái tóc dài khô héo che đi nụ cười khẽ nhếch trên khóe môi. Những kẻ đã hủy hoại cuộc đời tôi, không một ai có thể thoát. Con của lũ súc vật thì đúng là nghiệt chủng, lời nói nhân quả báo ứng quả không sai. 4 tháng sau, quả nhiên tôi sinh ra một bé trai, thể trạng khỏe mạnh hơn những đứa trẻ bình thường, nặng đến 10 cân. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, tôi đã hận không thể bóp chết nó. Nhưng tôi nhịn. Con súc vật nhỏ này còn có ích lớn. Để thưởng cho tôi, mụ già mỗi ngày cho tôi thêm 2 quả trứng. Xem ta đối tốt với mày chưa, con dâu nhà khác mỗi ngày chỉ được ăn 1 quả trứng thôi đấy. Mụ già đùa vui với đứa bé trong lòng, rồi đổi giọng tự đắc. Nếu không phải ta mua mày về, mày có được cái phúc sinh ra đứa bé khỏe mạnh đáng yêu như vậy sao? Sau này ta già rồi, mày phải chăm sóc ta thật tốt đấy. Tôi im lặng ăn trứng, ăn no mới có thể sống sót. Bà ta lại hớn hở, nghe nói nhà mày ở thành phố khá giàu, đợi đứa bé lớn lên, mày đưa nó về gặp ông bà ngoại. Họ phải đưa tiền cho cháu trai cưng của ta mua nhà cưới vợ ở thành phố chứ. Cái bộ mặt xấu xí ấy đã khắc họa rõ nét hình ảnh dân đen hung hãn nơi rừng sâu nước độc. Ăn chỉ biết ăn một mình, mau cho Thiên Tứ bú sữa, nếu cháu trai cưng của ta mà đói thì ta không xong với mày đâu. Khi chuẩn bị ăn quả trứng thứ 2, mụ già giật lấy rồi nhét vào miệng mình. Nhìn đứa bé bị bà ta nhét vào lòng, trong lòng tôi trỗi dậy một sự ghê tởm không nói nên lời. Nó không phải con của tôi, nó là bằng chứng của tội ác tôi bị xâm phạm. Cả đời này tôi sẽ không bao giờ yêu nó. Trần Thiên Tứ từ nhỏ đã khỏe mạnh hơn những đứa trẻ hàng xóm xung quanh. Tính cách cũng ngang ngược hơn nhiều. 3 tuổi, bản tính xấu xa đã bộc lộ. Chỉ cần mụ già không vừa ý nó một chút, nó liền dùng nắm đấm và chân đá bà ta. Suốt 1 năm, mặt mụ già luôn sưng húp, hàng xóm khuyên bà ta đừng quá nuông chiều đứa bé, nhưng bà ta lại cầm chổi đánh người ta ra ngoài. Chỉ có đứa trẻ thông minh mới biết đánh người, mấy người chỉ ghen tị cháu nội ta thông minh, không như lũ ngu ngốc nhà mấy người, đánh 3 gậy cũng không nhúc nhích. 6 tuổi, nó bỏ thuốc chuột vào thức ăn của gà nhà một chủ trại chăn nuôi trong làng, đầu độc chết mấy trăm con gà, khiến người ta tìm đến tận nhà. Trần Thiên Tứ chẳng sợ hãi chút nào, mấy con gà đó khi chết đau đớn lắm, ha ha ha, co giật còn sùi bọt mép. Bà nội, có phải người ăn thuốc chuột cũng vậy không? Nói xong những lời đó, hai mắt nó sáng rực nhìn tôi. Tháng 6 trời đất, lạnh như giữa mùa đông tháng chạp. Tôi rụt cổ lại, cúi đầu, giả vờ hoảng hốt trốn vào phòng. Mụ già lại tóm tôi lôi ra ngoài, ném đến trước mặt Lý lão đầu, chủ trại nuôi, để con dâu ta ngủ với ông một đêm coi như bồi thường gà cho ông, nó là người thành phố da trắng nõn nà lắm. Lý lão đầu háo sắc nhìn tôi, liên tục gật đầu. Tôi không chịu, mụ già liền lấy dây trói tôi lại, rồi dắt Trần Thiên Tứ ra ngoài, đi dạo. Sau vài lần như vậy, Lý lão đầu rất thích tôi, ông ta nói với mụ già rằng hãy để tôi ở lại với ông ta thêm một thời gian nữa, nếu không thì phải trả tiền. Mụ già miệng mắng chửi ông ta là con quỷ háo sắc đầu thai, nhưng lại nhanh chóng thu dọn hành lý của tôi, tiện thể đòi Lý lão đầu thêm 500 đồng. Khi hàng xóm hỏi, bà ta liền nói rằng tôi vì Trần Vận Hà đi làm ở thành phố mà không chịu nổi cô đơn nên đã bò lên giường Lý lão đầu. Họ vừa mắng tôi hạ tiện, vừa chạy đến quấy rối tôi. Chẳng bao lâu sau, những người vợ trẻ trong làng liền rủ nhau đến, thấy tôi không nói một lời liền bắt đầu đánh đập tôi. Trong số đó, ra tay tàn nhẫn nhất là Lâm Quế Chi, con dâu trưởng thôn. Đồ tiện nhân không biết xấu hổ, thèm đàn ông đến điên rồi sao? Chị em ơi, chúng ta cào nát mặt nó xem nó còn dám quyến rũ đàn ông nữa không. Đám phụ nữ xông lên, cào nát mặt tôi, lột sạch quần áo tôi, kéo lê tôi từ đầu làng đến cuối làng. Hận thù nhấn chìm trái tim vốn đã chai sạn, mặt trời gay gắt mùa hè như lửa thiêu đốt, cơ thể đầy vết thương đẫm mồ hôi, nhưng toàn thân tôi vẫn không ngừng run rẩy vì lạnh lẽo tột độ. Tôi đã làm sai điều gì sao? Không, tôi không hề làm sai. Kẻ sai là những người đàn ông bị dục vọng mê hoặc, là những người phụ nữ ngu muội vô tri này. Là lỗi của bọn buôn người. Trần Thiên Tứ đứng trong đám đông, nó trừng mắt nhìn tôi, nó coi việc có một người mẹ như tôi là một sự sỉ nhục. Tôi không quan tâm, tôi thậm chí chưa bao giờ coi nó là con trai mình, nó là dấu ấn của sự sỉ nhục của tôi, là người giúp tôi tái sinh từ lửa. Tôi hiểu nó sẽ nhanh chóng tìm đến tôi thôi. Quả nhiên không ngoài dự đoán. Ngay đêm đó, nó đã đến, nó cũng như những người khác, mắng tôi là đồ vô liêm sỉ, mắng tôi không xứng làm mẹ nó. Trong lòng tôi cười lạnh, tôi còn khinh không muốn làm mẹ nó ấy chứ. Nhưng vẻ mặt, tôi lại khóc, đây là lần đầu tiên tôi khóc trước mặt nó. Thiên Tứ, mẹ đau lắm. Lý lão đầu nói ông ta muốn đánh chết mẹ, rồi đánh chết con. Mẹ nói với ông ta, con rất khỏe, nhưng ông ta lại không tin, ông ta nói bóp chết con dễ như bóp chết một con kiến vậy. Ánh đèn vàng vọt, từng vòng chiếu lên khuôn mặt bầu bĩnh của Trần Thiên Tứ. Đôi mắt bị lớp mỡ béo ép đến gần như không mở nổi, bùng cháy ngọn lửa giận dữ ngút trời, ông ta nói bậy. Dưới ngọn lửa giận dữ ngút trời, còn là sự hưng phấn và kích động.
Hạt giống tội ác đã nảy mầm xuyên đất. Lý lão đầu đã chết. Tôi nghe Trần Thiên Tứ dương nanh múa vuốt khoe khoang với mụ già. Ông ta còn muốn đánh chết cháu sao? Khi ông ta chết mặt mũi thú vị lắm. Ông ta cầu xin cháu cứu ông ta, cháu mới không cứu đâu. Ông ta cứ ôm bụng la hét, cháu ghét ông ta ồn ào quá nên lấy gối bịt miệng ông ta lại. Đáng tiếc ông ta quá vô dụng, một lát đã không động đậy nữa rồi. Cháu còn chưa chơi đủ thì ông ta đã chết. Trong lời nói của nó toàn là sự tiếc nuối. Mụ già múc cho nó một bát canh gà, uống chút canh gà trấn tĩnh tinh thần, lát nữa đi tắm rửa xua đi vận xui. Con nghe lời bà, chuyện này đừng nói cho ai biết. Cháu đã làm chuyện ghê gớm như vậy tại sao không được nói? Bà đừng sợ, cháu mới 6 tuổi, giết người không phạm pháp. Dưới ánh đèn điện trắng xóa, mụ già cười tủm tỉm, cháu trai cưng của bà thật lanh lợi. Tôi ngồi một bên, im lặng không nói. Trong lòng tôi đã dấy lên sóng gió kinh hoàng. Tôi vốn nghĩ Trần Thiên Tứ chỉ đánh Lý lão đầu một trận, không ngờ nó lại ra tay độc ác đến vậy. Câu nói của bác sĩ sẽ tàn nhẫn thực hiện hành vi phạm tội là một mầm mống độc ác bẩm sinh, quả nhiên không sai. Đặc biệt là mụ Trần lại nuông chiều dung túng như vậy. Nuông chiều con như giết con, đối với Trần Thiên Tứ loại em bé siêu nam này thì chẳng khác nào đổ thêm dầu vào lửa. Bão tố sẽ không còn xa nữa. Dưới sự nuông chiều dung túng của mụ già, Trần Thiên Tứ càng ngày càng ngang ngược, giải quyết vấn đề ngày càng bạo lực hơn. Khi người khác tìm đến tận nhà, mụ già một mực bao che, thậm chí còn khuyến khích nó, coi chúng như những bao cát miễn phí, sau này ra xã hội mới không ai dám bắt nạt con. Ghen bạo lực trong cơ thể Trần Thiên Tứ cứ thế được tưới tắm từng chút một. Không vội, cứ từ từ. Rồi sẽ có ngày, nó trưởng thành một cây đại thụ chọc trời. 9 tuổi, nó không biết từ đâu có được đĩa phim khiêu dâm, mỗi ngày đều chìm đắm vào đó không dứt ra được. Có mấy lần, tôi phát hiện nó lén nhìn tôi tắm, khiến tôi ghê tởm đến tột độ. Mày là do bà nội và bố tao mua về, tao xem thì làm sao, bố tao xem được, tại sao tao không xem được? Nó nói có lý có lẽ. Mụ già xông lên tát tôi một cái, đồ tiện nhân không biết xấu hổ, thèm đàn ông đến điên rồi sao, còn làm hại đến cháu trai của ta nữa. Trần Thiên Tứ trốn sau lưng mụ già, nhìn tôi với nụ cười nham hiểm. Súc vật, một nhà toàn súc vật. Vài ngày sau, một buổi tối mây đen vần vũ, Nữu Nữu, cháu gái nhỏ của trưởng thôn, bị phát hiện chết trên bờ ruộng. Chiếc váy hoa màu trắng bị xé rách tả tơi, quần lót tụt xuống đầu gối, khuôn mặt nhỏ bầm tím, thảm không nỡ nhìn. Lý Quế Chi tại chỗ ngất xỉu. Trần Thiên Tứ căn bản không hề có ý định che giấu. Nói chính xác hơn, nó là mầm mống độc ác bẩm sinh nên hoàn toàn không biết sợ. Nó cuồng vọng la lớn, chẳng vui chút nào, không giống như trong đĩa phim. Trưởng thôn bên cạnh xông tới tát nó đến mũi miệng đều chảy máu. Thằng súc vật nhỏ lại chẳng sợ hãi chút nào, ông tốt nhất là đánh chết tôi đi, không thì đợi tôi quay lại tôi sẽ giết cả nhà ông. Trưởng thôn gọi người đến muốn trói nó lại, mụ già liền nằm vật ra đất, làm loạn. Trời ơi, có còn công lý không đây? Một đứa con gái chỉ biết làm hao tiền tốn của chết thì chết quách đi, dựa vào đâu mà làm hại đến Thiên Tứ nhà chúng tôi chứ? Những người hàng xóm vây xem đều tức đỏ mắt, liên tục lên án mụ già ngang ngược. Nhưng mụ già chẳng thèm để ý, tiếp tục làm loạn. Bà ta từ dưới đất bò dậy, túm tóc tôi đẩy tôi đến trước mặt trưởng thôn, lớn tiếng nói: Nữu Nữu là một đứa con gái chết thì chết rồi, tôi cho ông mượn con dâu nhà tôi, để nó sinh cho ông một đứa cháu trai nữa. Nó sinh đứa đầu là con trai, đứa thứ hai chắc chắn cũng là con trai. Như vậy, nhà ông lại được hời lớn, cuối cùng còn phải cảm ơn tôi đấy. Trưởng thôn nghiến răng nghiến lợi, lại tát mụ già mấy cái bạt tai. Hàng xóm láng giềng đều cười chê bà ta, nói bà ta đầu óc không minh mẫn, nói bà ta nuôi một con súc vật. Bà ta không chịu nổi, tức giận xấu hổ giơ tay tát tôi một cái, đều tại mày bình thường ăn mặc là lướt làm hư cháu trai tao, con đi thỏa này, trách nào con trai tao không thích mày. Tôi ôm khuôn mặt bỏng rát, đôi mắt như giếng cổ của tôi nhìn bà ta mà không chút gợn sóng, không một chút tức giận, không một chút phản kháng. Bão tố cuối cùng đã đến. Cầu vồng còn xa không? Trần Thiên Tứ nói đúng, nó là trẻ vị thành niên, mới 9 tuổi. Nó giết người không phải đi tù. Hơn nữa, mụ già còn uy hiếp trưởng thôn, nếu báo cảnh sát, bà ta sẽ kể hết chuyện nhà nào mua vợ, nhà nào bán con gái trong làng cho cảnh sát. Đây là một chuyện không thể coi thường. Trong làng, các hộ gia đình ít nhiều đều có quan hệ ruột thịt với nhau. Động một việc thì lôi ra cả đống vấn đề khác, không chỉ trưởng thôn, thậm chí trưởng xã, trưởng huyện và các cơ quan liên quan đã cung cấp giấy tờ hợp pháp cho những phụ nữ bị bắt cóc đều có khả năng bị liên lụy. Trưởng thôn gánh trên vai một ngọn núi lớn, không thể không thỏa hiệp. Giống như lần trước, Lý lão đầu chết, được coi là tai nạn, xử lý qua loa. Mụ già vì thế mà đắc ý ra mặt, bà ta đứng giữa đường, mấy người thấy chưa, cháu trai cưng của ta giỏi giang như thế, xem ai còn dám bắt nạt nó nữa. Hàng xóm láng giềng đều tránh xa bà ta và thằng súc vật nhỏ. Thằng súc vật nhỏ mang đầy ý xấu nhưng không có chỗ để thực hiện, liền chuyển sự chú ý sang tôi. Tôi hiểu nó, cái nó cần là sự kích thích. Vì vậy khi nó ra tay với tôi tuyệt đối không chống trả. Bởi vì sự cam chịu của tôi, quả nhiên chỉ vài ngày sau nó đã chán ngấy. Mụ già trở thành mục tiêu của nó. Đều tại bà bây giờ không ai chơi với cháu nữa, mụ già chết tiệt cháu đánh chết bà, mụ già dù sao cũng đã già rồi, chỉ vài ba đòn đã bị đánh nằm liệt giường không động đậy được, nhưng vẫn không quên khen cháu trai cưng của mình sức khỏe dồi dào, thịt ăn không uổng phí. Tôi không nhịn được, lộ ra nụ cười nhạo báng. Mày cười cái gì mà cười, tao đói rồi mau đi nấu cơm. Mụ già trừng mắt nhìn tôi một cách độc ác, ra lệnh nấu nhiều thịt vào, cháu trai tao đang tuổi lớn, nếu nó không cao lên được, tao không xong với mày đâu.
Khóe môi tôi cong lên càng rộng hơn. Mụ già hỏi tôi rốt cuộc cười cái gì. Làm sao tôi có thể nói cho bà ta biết ngày chết của bà ta sắp đến rồi. Từ khi tôi bị mua về đến nay đã 12 năm. Không phải tôi chưa từng bỏ trốn, nhưng nơi đây nằm sâu trong vùng núi Tây Nam, phát triển lạc hậu, giao thông bế tắc. Người trong làng tuy có tâm lý ganh đua mạnh mẽ, không muốn thấy người khác hơn mình, nhưng trong chuyện mua vợ thì lại đoàn kết đến lạ. Chỉ cần có chút gió thổi cỏ động, cả làng đều ra tay, dù có chạy đến huyện cũng sẽ bị những kẻ có lòng tốt đưa về. Lần đầu tiên bỏ trốn là Lý lão đầu chủ trại nuôi đuổi tôi về. Trên đường về, ông ta nói ông ta chưa từng nếm mùi phụ nữ thành phố. Hoàng hôn ngày đó thật đẹp, nhưng tôi lại bị đè xuống bùn đất, cố gắng chịu đựng sự ghê tởm, chịu đựng những lần tra tấn hết lần này đến lần khác. Lần cuối cùng bỏ trốn là bị Lâm Quế Chi, con dâu trưởng thôn, phát hiện. Cô ta thực ra cũng bị mua về, nhưng cô ta nói mình may mắn lấy được con trai trưởng thôn, có được cuộc sống 3 bữa no đủ. Lúc đó cô ta đến khuyên, loại phụ nữ như mày thật không biết đủ, nhà họ Trần cho mày ăn cho mày uống mà mày còn không hài lòng gì. Cô ta nói, phụ nữ thì phải cam chịu số phận. Giờ đây, con gái cô ta đã chết, cô ta cũng phải cam chịu số phận. Người trong làng này, không một ai là tốt đẹp. Kẻ tệ hại nhất chính là mụ già đã mua tôi về. Giờ đây bà ta bị đứa cháu trai cưng chiều nhất của mình đánh liệt giường, trong lòng chắc hẳn không dễ chịu gì nhỉ. Nhưng mới chỉ đến thế thôi mà. Ngày tháng tốt đẹp mới chỉ bắt đầu. Mụ già bảo tôi nấu chút thịt, tôi liền mỗi bữa đều nấu thịt cho Trần Thiên Tứ. Tôi nuôi nó càng ngày càng béo phì. Chưa đầy 9 tuổi, đã hơn 150 cân rồi. Sức lực cũng càng lớn hơn. Tôi sợ sau này mụ già đổ oan cho tôi liền bưng bàn ăn để Trần Thiên Tứ ăn trước mắt bà ta. Thịt kho tàu béo ngậy mà không ngán, tan chảy ngay trong miệng. Trần Thiên Tứ ăn liền mấy bát. Mụ già chân chân nhìn, liên tục nuốt nước bọt, cho bà nội ăn một miếng đi. Trần Thiên Tứ lại không thèm ngẩng đầu. Mụ già chết tiệt mơ đẹp đấy, một miếng cũng không cho bà ăn. Mụ già thèm đến phát điên, vươn tay muốn lấy, nhưng bị Trần Thiên Tứ hất một bát canh nóng, khiến bà ta kêu réo ầm ĩ. Ha ha ha, nhìn bà buồn cười quá, buồn cười thật. Tôi mặt không cảm xúc liếc bà ta một cái. Lúc này sao bà ta không khen cháu trai cưng của mình thông minh biết đánh người nữa. Miếng ván không đánh vào người mình thì vĩnh viễn không biết đau. Dưới sự chăm sóc tận tình của tôi, mụ già bị lở loét từng mảng lớn, thậm chí có vài chỗ đã bắt đầu mọc giòi, trông ghê tởm vô cùng. Trần Thiên Tứ lại càng đặc biệt hưng phấn, nó cầm một que gỗ đùa giỡn với những con giòi đang bò lúc nhúc, hoàn toàn không quan tâm đến bà nội vốn luôn yêu thương nó đang đau đớn đến mức nào. Cháu trai cưng mau giúp bà nội đuổi lũ sâu đi, bà nội đau chết mất. Mụ già rên rỉ. Trần Thiên Tứ lại ra lệnh cho tôi, mày mau cho chúng ăn thịt đi, trắng nõn nà béo ú mới đáng yêu chứ. Tôi vốn sợ hãi Trần Thiên Tứ, đành phải nghe theo lời nó. Từ ban đầu 1 con, rồi đến 2-3 con, cho đến cuối cùng không đếm xuể những con giòi bò lúc nhúc không chút kiêng dè trên giường của mụ già. Mụ già ngày ngày rên rỉ. Trần Thiên Tứ càng thêm hưng phấn, nó nuôi giòi càng lúc càng nhiều và khỏe mạnh. Chỉ vài ngày sau, thịt da lở loét của mụ già đã trơ xương. Lâm Quế Chi kể từ khi con gái chết, liền trở nên điên điên khùng khùng. Cô ta luôn tìm đến Trần Thiên Tứ, bắt nó trả con gái lại cho mình. Mỗi lần đều bị Trần Thiên Tứ đánh đến mặt mũi bầm tím. Hôm đó, cô ta lại đến, không ngoài dự đoán lại bị Trần Thiên Tứ đánh ngã xuống đất. Khi tôi đỡ cô ta dậy, tôi thì thầm vào tai cô ta một câu. Cô ta ngây người ra, sau đó điên cuồng muốn đánh tôi, bị người nhà đến tìm cản lại. Nghe nói sau khi về nhà, cô ta đột nhiên không còn điên nữa. Gặp ai cũng hỏi Trần Vận Hà đang làm việc ở đâu. Chẳng bao lâu sau, Trần Vận Hà đã trở về. Cùng anh ta trở về, còn có một cặp mẹ con. Người phụ nữ mặc váy đỏ, kiêu diễm và rực rỡ. Khi cô ta bước xuống từ chiếc xe con với đôi giày cao gót, những người đàn ông trong làng đều hai mắt sáng rực, như sói đói nhìn thấy thịt sống, chỉ hận không thể lập tức xông lên ăn tươi nuốt sống. Ngay cả cô bé bên cạnh cô ta cũng mặc váy công chúa, trắng trẻo sạch sẽ như một búp bê. Người sáng mắt đều hiểu chuyện gì đang xảy ra, ghen tị lại ngưỡng mộ. Trong sự bất lực, họ chỉ có thể trút giận lên tôi, ai nấy đều châm chọc mỉa mai tôi. Nghe nói là chủ nhà hàng, giàu có lắm. Nghe nói lớn hơn Trần Vận Hà 10 tuổi, sao lại không nhìn ra chút nào nhỉ? Đều là người thành phố mà sao khác biệt lớn vậy? Chẳng trách Trần Vận Hà mấy năm không về. Phải trách chính mày, ai bảo mày không biết chiều đàn ông. Trần Vận Hà trở về là để đón mụ già vào thành hưởng phúc phải không? Phúc khí thật lớn. Mụ già nhà họ Trần lại muốn bán mày đi rồi, không bằng theo tao. Tôi mân mê bộ quần áo đã bạc màu vì giặt rũ trên người, xuyên qua đám đông nhìn người phụ nữ mà Trần Vận Hà đưa về, Diệp Tĩnh. Diệp Tĩnh cũng nhìn tôi. Tôi nhìn thấy trong mắt cô ta sự thù địch giữa những người phụ nữ. Xem ra cô ta thực sự yêu Trần Vận Hà đến điên cuồng. Diệp Tĩnh đi theo Trần Vận Hà vào nhà, chẳng bao lâu sau, anh ta liền bế mụ già lên xe, đi đến bệnh viện trong thành phố. Trong nhà chỉ còn lại tôi và Trần Thiên Tứ. Nó không còn thịt để ăn nữa. Tôi nói với nó, bố nó có vợ mới con mới rồi, sau này sẽ không cần nó nữa. Ngay cả bà nội yêu thương nó nhất cũng vì muốn nịnh bợ con dâu giàu có mà không cần nó nữa. 1 tháng sau mới quay về. Khi trở về, mụ già sống lại như rồng như hổ, việc đầu tiên khi vào nhà là đánh tôi. Đồ tiện nhân, bảo mày không chăm sóc tao cẩn thận, hại con dâu tao phải tốn tiền oan. Con dâu trong miệng bà ta dĩ nhiên không phải tôi, là Diệp Tĩnh. Tôi bị bắt cóc 10 mấy năm, dưới sự ép buộc của bà ta, làm trâu làm ngựa, cuối cùng lại không bằng Diệp Tĩnh mang theo đứa con không rõ lai lịch kia. Đứa bé đó chắc chắn không phải con của Trần Vận Hà.
Bởi vì đứa bé đó rõ ràng đã 7-8 tuổi, mà Trần Vận Hà mới ra làng đi làm 4 năm trước. Họ đều nói Trần Vận Hà được phú bà bao nuôi. Mụ già không lấy đó làm xấu hổ mà ngược lại còn lấy làm vinh dự. Khi nằm viện, bà ta cứ một tiếng con dâu, lại một tiếng Diệp Tĩnh. Mày cút, mau cút đi, đừng ở lại nhà tao làm chướng mắt con dâu của tao. Mụ già đuổi tôi ra ngoài, còn không quên nhổ một bãi nước bọt vào mặt tôi, giống như vứt bỏ một đống rác ghê tởm đã lâu. Nóng lòng, sợ rằng chậm một giây sẽ làm bẩn tay mình, Trần Thiên Tứ lại xông tới, vung nắm đấm và chân đá vào mụ già. Bà quả nhiên không cần cháu nữa, mụ già chết tiệt, bà thà nuôi nghiệt chủng cũng không cần cháu. Mụ già bị đánh đau, theo bản năng muốn chống trả, nhưng cái tát lại dừng giữa không trung. Quay đầu nhìn Diệp Tĩnh, lộ vẻ do dự. Con dâu, Thiên Tứ là cháu trai cưng của nhà họ Trần chúng ta, hay là cứ? Diệp Tĩnh nghe vậy, khẽ vuốt bụng nhỏ. Mẹ, đứa bé trong bụng con cũng là cháu nội của mẹ mà. Mụ già nhìn bụng cô ta, rồi lại nhìn Trần Thiên Tứ, dứt khoát giáng một cái tát mạnh xuống. Cút, tao không có đứa cháu xúc vật như mày. Mày cút cùng mẹ mày đi, nhà họ Trần chúng ta sau này không có một chút quan hệ nào với hai mẹ con mày. Cứ thế, tôi và Trần Thiên Tứ bị đuổi ra khỏi nhà. Tôi dắt Trần Thiên Tứ đường hoàng rời khỏi làng. Tròn 12 năm, tôi cuối cùng cũng có thể rời đi. Những người phụ nữ khác trong làng bị bắt cóc, chân chân nhìn tôi, có sự khinh bỉ, nhưng nhiều hơn là sự ghen tị. Ghen tị tôi được làm người trở lại. Vừa ra khỏi làng chưa lâu, mặt trời đã ngả về tây lặn xuống. Ánh hoàng hôn rực rỡ, tựa như một cầu vồng tuyệt đẹp, vạn trượng hào quang đón chào vô vàn điều tốt đẹp. Ngày đó, cũng dưới ánh hoàng hôn như vậy, tôi nói với Lâm Quế Chi, con gái cô vốn có thể không chết, là tôi cố ý thấy chết mà không cứu. Cô ta lập tức đoán ra, đây là sự trả thù của tôi đối với việc cô ta đã ngăn cản tôi bỏ trốn ngày trước. Vì vậy, để báo thù cho con gái mình, cô ta nhất định sẽ thêu dệt thêm và kể cho Trần Vận Hà nghe tôi đã ngược đãi người mẹ ốm yếu của anh ta như thế nào. Dù sao, trong mắt những người phụ nữ cam chịu số phận như họ, đàn ông là trời của phụ nữ. Đàn ông có quyền sửa dạy phụ nữ, dù có đánh chết cũng là thiên kinh địa nghĩa. Tôi cảm thấy cô ta thật đáng thương. Cô ta rõ ràng cũng là nạn nhân như tôi, cuối cùng lại trở thành đồng lõa. Tôi dẫn Trần Thiên Tứ tạm thời ổn định cuộc sống ở huyện. Trần Thiên Tứ rất phiền muộn, nó không hiểu nổi bà nội vốn luôn yêu thương nó tại sao đột nhiên lại đuổi nó đi. Bà ấy muốn cùng bố con vào thành phố hưởng phúc rồi. Diệp Tĩnh không thích con, nên bà ấy sẽ không mang theo gánh nặng như con đâu. Hơn nữa bà ấy sẽ sớm có cháu trai mới, tự nhiên sẽ không thích con nữa. Bà ấy sẽ đi làm bà nội của người khác, chính là cô bé mà bố con đưa về ấy. Ồ, con còn chưa biết phải không? Cô bé đó thực ra không phải con gái bố con, nhưng bố con chính là thích cô bé đó mà không thích con. Trần Thiên Tứ tức đến nỗi lớp mỡ trên người run lên bần bật, vung nắm đấm dùng sức đánh tôi. Rất đau, nhưng không sao cả. Hiện tại nó càng hận nhiều, khi ra tay thì càng quyết tâm. Con đánh chết mẹ cũng vô ích, con vừa béo vừa ngu, không ai thích con đâu. Tôi trừng mắt nhìn nó, người ta nói con cái là một khối thịt rơi ra từ người mẹ, nhưng Trần Thiên Tứ đối với tôi mà nói chỉ là bằng chứng của tội ác tôi bị bắt cóc và ngược đãi. Tại sao tôi phải thích bằng chứng tội lỗi gây đau khổ suốt đời này chứ? Khi ăn cơm, Trần Thiên Tứ hiếm hoi chỉ ăn vài miếng rồi đặt đũa xuống. Tôi liếc nhìn nó, bật tivi, kênh pháp chế đang phát sóng một vụ tai nạn xe hơi do cố ý làm hỏng phanh dẫn đến án mạng. Trần Thiên Tứ xem rất say sưa. Bạn đang nghe Hạt giống tội ác được phát trên kênh YouTube Trần Thiên Minh. Hai mắt sáng rực, mầm mống độc ác ẩn sâu trong máu nó, sau khi được tưới tắm nuôi dưỡng sẽ nhanh chóng trở thành cây đại thụ chọc trời. Trần Thiên Tứ biến mất vài ngày. Vài ngày sau, khi Trần Vận Hà và Diệp Tĩnh đưa mụ già về thành phố, đã xảy ra tai nạn xe hơi. Vì phanh hỏng, xe tông vào rào chắn và lật nghiêng. Người trên xe đều bị thương. Trần Vận Hà lái xe bị gãy đôi chân, có thể cả đời không đứng dậy được nữa. Mụ già bị gãy xương sống, cũng hoàn toàn liệt giường. Còn Diệp Tĩnh, vì ngồi ghế phụ lái thắt dây an toàn, vết thương không nặng, nhưng để giữ mạng cũng đành phải cắt bỏ tử cung. Về phần con gái của Diệp Tĩnh, nghe nói vì bị người trong làng bắt cóc nên may mắn thoát chết. Nhưng một cô bé bị bắt cóc thì có thể may mắn đến mức nào chứ? Diệp Tĩnh rõ ràng biết Trần Vận Hà bị tình nghi buôn người và cưỡng hiếp phụ nữ, nhưng vẫn muốn lấy anh ta để sinh con. Ngày hôm nay tất cả những điều này là do cô ta, kẻ đã mê muội vì tình đến tận cùng, đáng phải chịu. Vì cảnh sát phát hiện nồng độ cồn trong máu Trần Vận Hà, nên kết luận anh ta lái xe khi say rượu và kết thúc vụ án. Trên đường tôi đưa Trần Thiên Tứ đến sở cảnh sát, Trần Thiên Tứ xé nát cuốn sổ ghi đầy kế hoạch của nó. Khi đi qua cầu vượt, nó tung những mảnh vụn. Tôi quay người, đóng cửa sổ lại, thờ ơ nói, gió lớn, đóng cửa sổ vào. Trần Thiên Tứ liếc tôi một cái đầy ẩn ý. Còn tôi, mặt không cảm xúc di chuyển ánh mắt đi chỗ khác. Trần Thiên Tứ nhìn tôi rất lâu, rồi mới rời mắt đi. Suốt dọc đường, nó đều cố gắng mở miệng hỏi tôi điều gì đó, nhưng tôi luôn nhắm mắt, không cho nó cơ hội mở lời. Đến sở cảnh sát, nó đi theo sau tôi, đột nhiên trở nên căng thẳng. Lúc này mới biết sợ hãi, có phải quá muộn rồi không? Thành phố lân cận đã phá được một vụ án buôn bán trẻ em và phụ nữ đặc biệt lớn, đã nhận được sự khen thưởng từ lãnh đạo cấp tỉnh. Vì vậy bây giờ mọi người đều dốc hết sức lực, cũng muốn lập công cho mình. Viên cảnh sát tiếp đón tôi, vừa nghe xong lời kể của tôi, lập tức phấn chấn hẳn lên. Chị còn nhớ nhà chị ở đâu, hoặc cách thức liên lạc không? Viên cảnh sát kích động hỏi tôi, như thể công lao đã vẫy gọi anh ta. Tôi dĩ nhiên biết, cả đời này không thể quên.
Tôi biết, nhưng tôi bị bắt cóc mười mấy năm rồi, tôi muốn tạo cho họ một bất ngờ, nên các anh có thể đừng nói cho họ biết trước không? Các anh cử người đưa tôi và con trai về nhà, rồi gọi truyền thông đến. Tôi muốn lưu giữ khoảnh khắc trùng phùng với gia đình mình, cũng muốn chia sẻ niềm vui đoàn tụ với cả thế giới. Lời đề nghị của tôi đúng như ý cảnh sát, vừa hay cho họ cơ hội thể hiện. Thế là họ chủ động liên hệ với các phương tiện truyền thông chính thống ở tỉnh thành, rồi cử mấy chiếc xe đưa tôi và Trần Thiên Tứ về nhà. Ông bà ngoại tuy rất thích con trai, nhưng con phải ngoan, phải lễ phép. Đợi cậu sinh em bé trai, con không được bắt nạt hay đánh nhau với em, phải nhường thịt cho em ăn, phải nhường nhịn em mọi nơi. Nếu không ông bà ngoại cũng sẽ bán con đi đấy. Trần Thiên Tứ hừ một tiếng, siết chặt nắm đấm. Bố mẹ tôi khi nhìn thấy tôi đã sững sờ. Ánh mắt nhìn tôi từ khó hiểu đến nghi ngờ rồi kinh ngạc, cuối cùng là bàng hoàng và hoảng loạn. Duy nhất không có niềm vui đoàn tụ sau nhiều năm xa cách. Ông Chu, bà Chu, đây là con gái Chu Đình của hai vị đã mất tích mười mấy năm. Chúng tôi đã giúp hai vị tìm lại được. Viên cảnh sát đẩy tôi vào lòng mẹ tôi, ngay sau đó giới truyền thông ào ạt xông lên, vây kín chúng tôi. Khi bố mẹ tôi chưa kịp phản ứng, họ đã đưa ra câu hỏi, ông Chu, bà Chu cuối cùng đã tìm thấy con gái thất lạc nhiều năm. Có phải rất kích động không? Có thể chia sẻ cảm xúc hiện tại với chúng tôi được không? Chu Đình bị bắt cóc những năm qua, hai vị đã vượt qua như thế nào? Hai vị có thể chấp nhận đứa con trai mà Chu Đình đã sinh cho bên mua không? Ông Chu, bà Chu xin hỏi. Phóng viên liên tiếp đưa ra đủ loại câu hỏi, bố tôi rõ ràng không thể chống đỡ, may mà mẹ tôi phản ứng kịp thời. Bà ôm chặt lấy tôi, khóc lóc thảm thiết kể về nỗi nhớ mong tôi, kể về những năm tháng tôi bị bắt cóc, bà đã nhớ mong ngày đêm như thế nào, sống không bằng chết ra sao. Đều tại mẹ không chăm sóc tốt cho Đình Đình, hại con bé bị bắt cóc bao nhiêu năm qua, là lỗi của mẹ, là lỗi của mẹ mà. Những năm qua mẹ cứ nhìn thấy con gái nhà người ta là lại nghĩ đến Đình Đình của mẹ không biết con bé ở nơi mẹ không nhìn thấy có được ăn uống tử tế không, có được mặc ấm không. Nó từ nhỏ đã thể chất yếu ớt hay bệnh tật, không có mẹ chăm sóc, nó phải chịu bao nhiêu khổ cực đây. Đình Đình của mẹ cuối cùng cũng trở về rồi, mẹ nhớ con chết đi được. Tôi dựa vào lòng bà, nghe bà kể lể cũng khóc đỏ cả mắt. Đình Đình. Từ miệng mẹ nói ra, thật ấm áp và hạnh phúc biết bao. Nhưng có bao nhiêu người biết, chữ Đình này không chỉ là dáng vẻ uyển chuyển, xinh đẹp, mà còn có nghĩa là ngừng sinh con gái. Về đến nhà, không còn cảnh sát và truyền thông nữa, bố mẹ tôi không còn giả vờ. Họ đóng cửa lại, với vẻ mặt đầy ghét bỏ nhìn tôi và Trần Thiên Tứ. Mẹ tôi, phụ nữ đúng là cái nghiệp chướng, xuất giá tòng phu, thân xác đã bị người ta chà đạp rồi còn chạy trốn làm gì nữa, thật không biết xấu hổ. Bố tôi, con của người ta mày đã sinh rồi còn về làm gì, mày có biết mày như vậy làm chúng tao mất mặt lắm không? Em trai tôi, làm sao tôi lại có một người chị vô liêm sỉ như chị chứ, mất mặt chết đi được. Mẹ tôi, mày không biết xấu hổ nhưng chúng tao còn cần mặt mũi, em trai mày sẽ còn vì có một người chị vô liêm sỉ như mày mà bị bôi nhọ danh dự. Bố tôi, cái nghiệt chủng mày sinh ra vừa béo vừa hôi, nhìn đã thấy ghê tởm. Em trai tôi, tại sao chị không chết ở bên ngoài đi? Mày đưa số điện thoại của bố nó cho tao, tao đưa mẹ con mày về nhà. Bố tôi xông tới, đẩy Trần Thiên Tứ một cái, nhà chúng tao không chào đón mẹ con mày, đi rồi thì đừng quay về nữa. Tôi lạnh lùng nhìn họ, không hề bất ngờ trước thái độ của họ, thậm chí đã sớm dự liệu được. Tôi nghe thấy tiếng nghiến răng của Trần Thiên Tứ, trước khi nó ra tay, tôi vội vàng nói, bố nó chết vì tai nạn xe hơi rồi, ngoài một khoản tiền bồi thường lớn ra thì không để lại gì cả. Hai người đuổi chúng tôi về, chẳng khác nào bảo chúng tôi đi chết. Tôi kéo Trần Thiên Tứ ra khỏi tay bố tôi, che chở nó phía sau, lạnh nhạt nói, hay là hai người muốn chúng tôi đi cầu xin cảnh sát, cầu xin truyền thông giúp đỡ. Một giây trước còn kể lể nỗi nhớ tôi trước truyền thông, quay lưng đã muốn tống tôi về. Chuyện này mà bị báo chí đăng tải, xương sống của họ còn không bị chọc gãy sao? Cái con bé này còn không cho chúng tao làm bố mẹ nói mày vài câu sao? Quả nhiên, mắt mẹ tôi đảo một vòng, giận dỗi liếc tôi một cái, thôi, mấy lời vừa rồi chỉ là nói bâng quơ thôi, mày đừng để bụng, mày có thể quay về, tao và bố mày tự nhiên là vui mừng. Bố tôi cũng liên tục gật đầu phụ họa, đúng vậy, tao và mẹ mày vui mừng đến ngớ ngẩn rồi. Cái con bé này tính tình vẫn dữ dằn như vậy, Thiên Tứ phải không? Lại đây, đến chỗ ông bà ngoại, để ông bà ngoại nhìn cho rõ nào. Tôi đẩy Trần Thiên Tứ qua. Trần Thiên Tứ không phụ sự mong đợi, mỗi người nhận một cú đấm, tôi ghét các người, đồ giả không chết. Bố mẹ tôi tức đến xanh mặt, nhưng vẫn nhịn xuống, vẻ mặt từ ái, Thiên Tứ à, bố con, thật sự chết rồi sao? Bà muốn xuống dưới hầu hạ bố tôi sao? Oa, bà tốt bụng thật. Trần Thiên Tứ hoan hô reo hò, rồi lại chỉ vào bố tôi, ông cũng muốn đi sao? Đồng nam đồng nữ là tuyệt nhất. Bố mẹ tôi quả thật như sét đánh. Họ nghiêm trọng nhìn Trần Thiên Tứ, dường như đã nhận ra điều gì đó. Em trai tôi nhìn tôi định nói rồi lại thôi, chị sinh ra một đứa ngốc sao? Trần Thiên Tứ không phụ sự mong đợi, những thứ có thể đập phá trong nhà đều bị nó đập nát. Bố mẹ tôi vì khoản tiền bồi thường mà nhịn, thậm chí còn như mụ Trần, khen Trần Thiên Tứ sức khỏe dồi dào, còn thưởng cho nó đùi gà. Bất kể tôi giải thích thế nào, bố mẹ tôi vẫn tin Trần Thiên Tứ là một đứa ngốc. Thế là họ cũng không che giấu nữa, trực tiếp yêu cầu tôi giao khoản tiền bồi thường của Trần Vận Hà cho họ. Không phải bố mẹ muốn nuốt riêng số tiền này, thực sự là một người phụ nữ mang theo một đứa ngốc thì không an toàn. Bố mẹ giúp con giữ trước, khi nào con cần tiền, chúng ta sẽ đưa cho con. Con còn không tin bố mẹ ruột của mình sao? Tôi cười khẽ, cũng không phải là không được, chỉ là hai người phải cho tôi một sự đảm bảo. Đừng nói nữa, mày lông cánh cứng rồi, còn biết đòi hỏi đảm bảo với chúng tao.
Chu Đình, mày có phải quên mày còn có một đứa em trai cần nuôi không? Tôi hỏi bà ta, em trai là do mẹ sinh ra chứ không phải do tôi sinh ra, tại sao phải do tôi nuôi? Mẹ tôi nói lý lẽ hiển nhiên, nếu không mày nghĩ tại sao tao lại sinh ra mày? Loại lời này tôi nghe từ nhỏ đến lớn, đã sớm chai sạn rồi. Tôi lạnh lùng nhìn bà ta, chuyển quyền sở hữu căn nhà sang tên tôi sẽ đưa 2 vạn tiền bồi thường cho hai người. Dù sao Chu Húc cũng không thèm nhà đất ở ngoại ô, hai người vừa hay có thể mua nhà mới ở trung tâm thành phố cho nó. Chiếc tivi màu mới mua của bố mẹ tôi đang chiếu Hoàn Châu cách cách, bộ phim sau này sẽ nổi tiếng khắp cả nước, tiếng ồn ào hơi lớn, Trần Thiên Tứ xem rất say sưa. Nhưng hai người cũng yên tâm, tôi chỉ cần một sự đảm bảo, hai người vẫn cứ ở bình thường. Nếu hai người thấy hợp lý thì cứ làm vậy, không hợp lý thì thôi. Không thể tay không lấy đi 2 vạn được chứ. Bố mẹ tôi bàn bạc 3 ngày, cuối cùng cũng gật đầu đồng ý chuyển quyền sở hữu căn nhà sang tên tôi. Dù sao, tổng lương của hai người họ một tháng cũng chỉ hơn 200 đồng. 2 vạn đồng là một khoản tiền khổng lồ. Tôi sợ đêm dài lắm mộng, ngay chiều hôm đó đã đi làm thủ tục chuyển quyền sở hữu nhà. Sau khi nhận được sổ hồng chỉ ghi tên tôi một mình, tôi giao sổ tiết kiệm có 2 vạn đồng cho họ. Tôi biết Chu Húc sắp kết hôn rồi. Cuốn sổ tiết kiệm này vừa hay có thể trao cho cô dâu trong đám cưới, để thể hiện sự hào phóng của hai người và giúp Chu Húc nở mày nở mặt. Mẹ tôi cầm sổ tiết kiệm, cười đến miệng không khép lại được. Mày nói đúng, cứ để đến đám cưới rồi đưa cho chúng nó. Bố tôi hiếm khi khen tôi, vẫn là Đình Đình nghĩ chu đáo. Tôi đặt sổ hồng lên ngực, không lộ vẻ gì mà cười khẽ. Ai bảo nó là em trai tôi chứ, tôi không nghĩ cho nó thì nghĩ cho ai. Bố mẹ tôi rất hài lòng, tối hôm đó làm một bàn đầy món ăn. Nhưng Trần Thiên Tứ lại không hài lòng, nó không chỉ lật đổ bàn ăn, còn dùng ly rượu đập chảy máu trán bố tôi. Máu đỏ tươi khiến Trần Thiên Tứ đặc biệt hưng phấn. Mau nhìn khuôn mặt đầy máu của ông ấy thật ngầu. Trần Thiên Tứ hoan hô reo hò, nó thậm chí còn nhấp một ngụm máu, kinh ngạc reo lên, ngọt. Bố tôi vốn định nổi giận, nhưng bị vẻ mặt của Trần Thiên Tứ làm cho hoảng sợ, càng tin rằng Trần Thiên Tứ là một đứa ngốc. Mẹ tôi vừa xử lý vết thương cho bố tôi vừa nói với giọng điệu mỉa mai, chẳng trách mày lại vui vẻ nhường sổ tiết kiệm ra như vậy, hóa ra đúng là sinh ra một đứa ngốc. Tao cảnh cáo mày đấy, tao và bố mày sẽ không thay mày chăm sóc đứa ngốc này đâu, mày cũng đừng đánh chủ ý vào em trai mày. Tôi trong lòng đang tính toán làm thế nào để chuyển căn nhà thành tiền mặt, qua loa đáp lời bà ta, biết rồi. Thấy tôi nghe lời như vậy, trên mặt bà ta lập tức hiện lên vẻ đắc ý, hạnh phúc lớn nhất đời tao và bố mày là sinh ra em trai mày, mày ấy à kém nó không phải một chút xíu đâu. Mày nói xem tại sao mày lại tự mình quay về chứ? Bố mẹ Tiểu Mẫn không vui chút nào, nói hàng xóm đều cười chê họ. Tiểu Mẫn chính là bạn gái em trai tôi. Cô ta chưa chắc đã không hiểu rõ tình hình của tôi, nhưng vẫn cố chấp muốn gả về. Những kẻ mê muội vì tình thật đáng sợ. Có người chị chồng không trong sạch như mày, ai mà vui cho được. Tao và bố mày đã bàn bạc rồi, một mình mày đưa con ở ngoài khó khăn, nên vài ngày nữa chúng tao sẽ đưa mày đi. Đưa đi đâu? Trong lòng tôi giật thót, đưa đi đâu? Chúng tao đã tìm cho mày một tài xế chạy hàng, vợ hắn vừa mới mất không lâu. Hắn không ngại mày có một đứa ngốc, mày qua đó sinh cho hắn một đứa con trai là được. Khoảnh khắc đó, tôi hoàn toàn lạnh giá, càng thêm quyết tâm bán nhà càng sớm càng tốt để chuyển thành tiền mặt. Còn sổ hồng là thứ quý giá như vậy mày cứ để ở nhà, mày đi theo xe không có chỗ ở cố định đừng để mất. Tôi cố nén hận ý, hắn ta trả bao nhiêu tiền? Mày là một đồ phế thải bị chà đạp thì đáng giá bao nhiêu tiền? Tiền đâu? Mẹ tôi cảnh giác nhìn tôi, tiền dĩ nhiên là để dành cho em trai mày cưới vợ. Mày còn muốn nuốt riêng sao? Sao tao lại sinh ra một đứa con gái ích kỷ như mày, một chút cũng không biết thương em trai. Thương em trai, nhưng nhịn em trai. Ai bảo mày là chị gái chứ? Chị gái không thương em trai thì có ích gì? Những lời như vậy tôi đã nghe vô số lần. Họ dặn dò tôi không ngừng rằng sự ra đời của tôi là để phục vụ cho em trai. Em trai là trời của tôi. Vì em trai, tôi phải dốc hết mọi thứ, hy sinh tất cả. Nhưng tại sao chứ? Chỉ vì tôi là con gái sao? Không, tôi tuyệt đối không cam chịu số phận. Trần Thiên Tứ, ông bà ngoại con muốn tìm bố mới cho con rồi, vui không? Tương lai con sẽ còn có một em trai nữa. Tôi nói với Trần Thiên Tứ rằng nó sẽ có bố mới, ông ấy sẽ giống hệt bố ruột con, một chút cũng không thích con đâu. Trần Thiên Tứ nghe xong, đôi mắt bị lớp mỡ béo ép đến gần như không nhìn thấy, bùng lên ánh sáng khác thường. Tôi không muốn bố mới cũng không muốn em trai mới. Con không muốn cũng không được, vài ngày nữa chúng ta sẽ đi đến nhà mới rồi. Ai dám đuổi tôi đi thì tôi sẽ giết kẻ đó. Trần Thiên Tứ siết chặt nắm đấm, từng lời từng chữ đều hung ác. Nó dễ nổi giận, có khả năng ra tay mạnh mẽ. Ngày em trai tôi đưa bạn gái về nhà, nó đã đẩy bố tôi từ trên cầu thang xuống trước mặt bạn gái em trai tôi. Cộp cộp, cộp cộp. Tất cả mọi người đều không kịp phản ứng. Cho đến khi Trần Thiên Tứ hưng phấn la lớn, chết rồi, lão già chết tiệt cuối cùng cũng chết rồi. Mẹ tôi hét toáng, mày làm cái gì vậy? Trần Thiên Tứ quay đầu trừng mắt nhìn bà ta một cách hung tợn, ai bảo ông ta muốn tìm bố mới cho tôi, đáng đời. Mày, mẹ tôi bị vẻ âm hiểm trong mắt Trần Thiên Tứ dọa cho run rẩy toàn thân, khóe môi run rẩy một lúc lâu nhưng không nói được thành câu. Tiểu Mẫn cũng sợ hãi rúc vào lòng em trai tôi. Em trai tôi không màng đến nhiều như vậy, vội vàng chạy tới đưa bố tôi đi bệnh viện. Khi phẫu thuật, mẹ tôi xông tới muốn đánh Trần Thiên Tứ, nhưng bị Trần Thiên Tứ đánh trả, bà cũng không phải thứ tốt lành gì, tiếp theo là bà đấy. Ánh mắt của Trần Thiên Tứ giống hệt một con sói, đỏ ngầu và âm hiểm. Không phải ánh mắt mà một đứa trẻ 10 tuổi nên có.
Nhưng nó bẩm sinh đã là mầm mống độc ác rồi mà. Mẹ tôi thực sự bị dọa sợ, luôn ở bên cạnh em trai tôi, sợ rằng chỉ cần bất cẩn một chút sẽ gặp phải bàn tay độc ác của Trần Thiên Tứ. Em trai tôi nói muốn báo cảnh sát. Trần Thiên Tứ tuyên bố nó mới 10 tuổi, cảnh sát không làm gì được nó. Em trai tôi không tin điều xui xẻo, thật sự đã báo cảnh sát. Nhưng sự thật cũng như Trần Thiên Tứ đã nói, cảnh sát hoàn toàn không thể làm gì nó. Ngược lại còn vì vài câu tủi thân của Trần Thiên Tứ mà mắng nhiếc em trai tôi. Chú cảnh sát, họ nói mẹ cháu dơ bẩn, nói mẹ cháu không nên quay về làm họ mất mặt, họ đuổi mẹ cháu và cháu đi, cháu không chịu nên vùng vẫy vài cái, không ngờ ông ngoại lại ngã. Xin lỗi là cháu sai rồi, cháu không nên chống cự, cháu và mẹ sẽ rời đi là được. Nói ra thật mỉa mai. Đây là lần đầu tiên Trần Thiên Tứ gọi tôi là mẹ. Trước đây nó đều cùng mụ già gọi tôi là ê này. Nghe nó gọi tôi là mẹ, toàn thân tôi nổi một lớp da gà, trong lòng càng không ngừng buồn nôn. Cảnh sát nghe xong, ánh mắt dò hỏi nhìn tôi. Tôi khẽ cắn môi, khóe mắt hơi đỏ. Bị bắt cóc không phải lỗi của tôi cũng không muốn thế. Chu Đình, em trai tôi thấy vậy muốn đánh tôi, bị cảnh sát ngăn lại. Cảnh sát quát mắng, gia đình người ta tìm thấy người thân bị bắt cóc đều vui mừng khôn xiết. Các người không vui đã đành, tại sao lại còn trách cô ấy? Năm xưa nếu các người làm cha mẹ mà chăm sóc tốt cho cô ấy có thể bị bắt cóc sao? Cô ấy đã chịu đựng nhiều năm tra tấn phi nhân tính như vậy, các người nên thương xót cô ấy. Làm gì có gia đình nào như các người rắc muối vào vết thương của người ta. Mẹ tôi và em trai tôi bị mắng nhiếc đến mất mặt, không nói một lời. Cảnh sát nói thêm vài câu rồi rời đi. Trần Thiên Tứ vẻ mặt đắc ý, như muốn nói, nhìn xem, tôi muốn làm gì thì làm đó, không ai quản được tôi. Rồi vừa cười vừa làm một động tác cắt cổ. Tất cả mọi người đều dùng mình ớn lạnh, không dám nói thêm nửa lời về Trần Thiên Tứ. Ngay cả chuyện muốn gả tôi cho tài xế xe tải để sinh con trai cũng hoàn toàn không nhắc đến. Họ không nhắc, ngược lại tôi phải chủ động. Tài xế xe tải họ Tống, ngoài 40 tuổi, người ta đều nói vợ hắn ta vì không sinh được con trai nên bị hắn đánh chết. Mà không chỉ một người. Xem, đây chính là bố mẹ thân yêu của tôi. Vì tiền, hết lần này đến lần khác bán tôi đi. Tôi chủ động hẹn hắn ra ăn mấy bữa cơm. Tôi nói với bố mẹ, đợi em trai tôi kết hôn xong thì tôi sẽ chuyển đi. Từ đó, bố mẹ tôi liền chuyên tâm chuẩn bị đám cưới cho em trai tôi. Lười quản tôi nữa rồi. Vết thương của bố tôi không nặng, nằm hơn nửa tháng thì lành lại. Ngày cưới của em trai tôi và Tiểu Mẫn đến đúng hẹn. Tôi thật sự không hiểu cô gái này, rõ ràng biết nhà họ Chu là một đống bùn lầy, lại cứ cố chấp muốn nhảy vào. Gần đây tôi học được một từ mới: tránh xa sự phức tạp của việc giúp đỡ người khác, tôn trọng số phận của họ. Thật phù hợp với cô ta. Khi mẹ tôi phát hiện bị tôi lừa, tôi đã cầm tiền bán nhà, ngồi trên chuyến tàu đi về phía Nam. Chuyến tàu vỏ xanh, ghế cứng, chạy rất chậm, nhưng không sao cả. Dù sao, tôi đã đợi 12 năm, còn thiếu 3 năm ngày này sao? Năm thứ 2 làm việc ở Quảng Châu, tôi gặp lão Tống đến kéo hàng. Hắn ta nói với tôi, ngày cưới của em trai tôi đúng là binh hoang mã loạn. Mẹ tôi đắc ý lấy ra sổ tiết kiệm có 2 vạn đồng giao cho cô dâu, lời lẽ chân thành nói hy vọng cô ấy sẽ sớm sinh con trai cho nhà họ Chu. Cô dâu hiếm hoi thông minh một lần, tại chỗ gọi một người bạn làm ở ngân hàng đến. Bạn cô ấy kiểm tra, phát hiện sổ tiết kiệm là giả. Mẹ tôi lời lẽ chắc nịch nói không thể nào, cô dâu liền mang sổ tiết kiệm đến ngân hàng, quả nhiên là giả. Còn suýt nữa bị ngân hàng báo cảnh sát. Làm âm ý lên như vậy, đám cưới bị hủy bỏ. Em trai tôi trút giận lên bố mẹ tôi mất hết mặt mũi. Sau này tôi mới bình tĩnh lại, lúc đó cô chủ động liên lạc với tôi là tung hỏa mù phải không? Cô gái này thật lợi hại, không lộ vẻ gì mà bán nhà thành tiền mặt, bay cao lượn xa để bắt đầu lại. Tôi phục cô đấy. Lão Tống giơ ngón cái về phía tôi, trong lời nói toàn là sự kính phục. Vẫn phải cảm ơn anh, không có anh tôi cũng sẽ không thuận lợi như vậy. Căn nhà của bố mẹ tôi là nơi ở duy nhất của họ. Phát hiện bị bán đi, tuyệt đối sẽ không dễ dàng bỏ qua. Vì vậy, người mua nhà nhất định phải là một tay chơi máu mặt không sợ chuyện. Lão Tống là tài xế xe tải, quen biết đủ loại người phức tạp, tôi đi theo hắn ta quen biết không ít người, hỏi thăm vài câu đã tìm được người lý tưởng. Bố mẹ cô không chịu chuyển đi, bạn tôi là dân giang hồ, cũng không động thủ gì cả, chỉ trói em trai cô lại dọa nạt 2 cái, bố mẹ cô lập tức chuyển đi rồi. Điểm yếu của bố mẹ tôi vĩnh viễn là em trai tôi. Hôn sự bị hủy, em trai cô hận chết bố mẹ cô rồi, nghe nói cùng mấy người bạn đi nước ngoài làm việc nhưng vẫn không liên lạc được. Bố mẹ cô không có chỗ ở, liền dẫn theo đứa bé mà cô sinh ra chuyển vào khu nhà ổ chuột, vừa nhặt rác vừa đợi cô quay về. Họ gặp ai cũng mắng sinh ra một đứa con gái bất hiếu, vì trai lạ mà bỏ chồng bỏ con bỏ trốn, nói họ thương xót đứa bé. Mấy năm gần đây, cùng với việc chuyện cô bị bắt cóc lại được báo chí đưa tin, bố mẹ cô cũng bị người đời khinh bỉ, ngay cả bãi rác cũng không được vào. Cũng không biết tại sao bố cô trong một đêm mưa bị đứa bé mà cô sinh ra đuổi đánh, bị chiếc xe tải lớn đi ngang qua tông chết. Còn mẹ cô hình như tinh thần không ổn lắm, nói gì mà xin lỗi cô không nên bán cô đi gì đó. Đứa bé mà cô sinh ra có xu hướng bạo lực, giao du với một đám người giang hồ, ngày nào cũng đòi tiền mẹ cô không cho, nó liền cướp. Kết quả khi giằng co, nó bóp cổ mẹ cô chết, nó mình cũng bị bắt vào tù rồi. Nó đã trưởng thành, không thể dùng lý do vị thành niên nữa. Nghe lão Tống kể những chuyện này, những hận thù trong quá khứ dường như đều tan biến hết rồi. Trong lòng trở nên rất bình tĩnh. Lão Tống nhìn tôi 2 lần định nói rồi lại thôi, cô có nghĩ về đứa bé đó không? Câu hỏi này rất hay, nghĩ sao?
Câu trả lời rất đơn giản, không, chưa từng nghĩ đến. Tôi không phải thánh nhân, đứa bé sinh ra với oán hận và sỉ nhục, đối với tôi mà nói nhìn thêm một lần nữa cũng là nỗi đau của tôi. Lão Tống muốn nói gì đó, mở miệng nhưng lại không nói ra được một chữ nào. Mãi lâu sau, hắn ta mới lắp bắp nói, tôi cũng lấy làm lạ, cô nói tại sao họ không gửi đứa bé đi chứ? Tôi cười mà không nói. Tại sao ư? Vì sự ngu muội. Họ trọng nam khinh nữ cả đời, tự nhiên cũng cho rằng tôi và họ đều như vậy, coi con trai là trời. Họ nghĩ chỉ cần Trần Thiên Tứ còn ở đó một ngày, tôi sớm muộn gì cũng sẽ quay về. Đến lúc đó, họ có thể dùng Trần Thiên Tứ để nắm thóp tôi. Thật đáng cười. 12 năm, tôi chọn sinh ra Trần Thiên Tứ, đứa bé siêu nam này, không chỉ để trả thù nhà họ Trần đã mua tôi, mà còn là nhà họ Chu đã bán tôi. So với nhà họ Trần bỏ tiền mua vợ, nhà họ Chu bán con gái ruột lấy tiền nuôi con trai càng tội ác tày trời hơn. Tôi không cảm thấy cô không trong sạch nữa, ngược lại cảm thấy cô rất dũng cảm. Cô, những năm tháng ở bên ngoài chắc chắn đã chịu không ít khổ cực. Nếu cô đồng ý, tôi có thể chăm sóc cô. Lão Tống vẻ mặt thành khẩn, nhưng tôi đã từ chối hắn ta. Con đường phía trước, tôi muốn đi một mình. Cảm ơn anh. Khi làn gió cải cách mở cửa thổi khắp nơi trên tổ quốc, tôi cũng nhân cơ hội đó mà vươn lên. Vì không học hành nhiều nên tôi bắt đầu từ việc bán hàng rong. Nhờ sự chịu khó chịu khổ hơn người thường, 3 năm sau, tôi có quầy hàng cố định của riêng mình. 5 năm sau, nhờ sự hỗ trợ của chính phủ, tôi thuê một cửa hàng trong chợ hàng hóa nhỏ mới xây, chuyển từ bán lẻ sang bán buôn. 10 năm sau, tôi cuối cùng cũng mua được căn nhà của riêng mình. Trong khoảng thời gian đó có rất nhiều người giới thiệu đối tượng cho tôi. Cũng gặp được những người đàn ông rất tốt, nhưng tôi đều từ chối. Người phụ nữ giúp chồng dạy con là một người phụ nữ trọn vẹn. Người phụ nữ không kết hôn, không sinh con, tự cường bất khuất cũng là một người phụ nữ trọn vẹn. Những năm qua, mỗi năm tôi đều dành một khoản tiền để quyên góp cho các tổ chức từ thiện, góp một phần sức lực vào việc giúp đỡ phụ nữ và trẻ em bị bắt cóc trở về nhà. Tôi từng trải qua những cơn mưa, nhưng tôi sẵn lòng che ô cho người khác.